Trong xu thế chung của thế giới là hội nhập và phát triển, cùng với chính sách mở cửa, khuyến khích đầu tư của chính phủ, sản xuất thuốc trong nước phải phát huy được tiềm năng thế mạnh. Trong đó đi sâu vào bào chế thuốc chất lượng tốt, thay thế thuốc nhập khẩu, chiến lược cũng đặt mục tiêu đến năm 2020. Thuốc sản xuất trong nước chiếm 80% tổng số thuốc lưu hành trên thị trường. Để phát triển thuốc trong nước, Bộ Chính trị đã có kết luận số 264 năm 2009, khuyến khích người Việt Nam dùng hàng Việt Nam. Từ nhu cầu thực tế và nhận thấy tầm quan trọng, xu thế hiện nay của thế giới đang dần chuyển hướng sang nghiên cứu, sản xuất và sử dụng sản phẩm thuốc và thực phẩm bảo vệ sức khỏe có nguồn gốc từ dược liệu sạch thiên nhiên. Đặc biệt nước ta được đánh giá là một quốc gia có tiềm năng lớn về cây dược liệu trong khu vực Đông Nam Á. Điều này thể hiện ở sự đa dạng về chủng loại cây dược liệu. Trong số hơn 12.000 loại thực vật Việt Nam thì gần 4.000 loại có công dụng làm thuốc. Nhiều loại dược liệu được xếp vào loại quý và hiếm trên thế giới. Từ đó, Công ty Cổ phần Dược phẩm Trường Thọ Hà Nội và Công ty Trách nhiệm hữu hạn Dược phẩm Hoàng Nguyên đã phối hợp nghiên cứu thị trường, nghiên cứu vùng trồng và loại dược liệu để đi đến kết quả là việc hợp tác cùng các cổ đông phát triển dự án xây dựng nhà máy dược phẩm GMP Vu Đông Dược Trường Thọ Bình Dương. Với quy mô diện tích sử dụng 11.000 m², công suất thiết kế 1.600 tấn sản phẩm một năm, tổng mức đầu tư hơn 150 tỷ đồng. Nhà máy được đặt tại địa chỉ số 10 V-Ship 2A, đường số 26 khu công nghiệp V-Ship 2A, xã Vĩnh Tân, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương. Sau 2 năm xây dựng, vào ngày 6 tháng 11 năm 2020, Công ty Cổ phần Dược phẩm Trường Thọ Bình Dương chính thức khai trương nhà máy GMP Vu Đông Dược Trường Thọ Bình Dương, bắt đầu đi vào hoạt động sản xuất kinh doanh. Bắt nguồn từ nhu cầu thực tế, thị trường phía Nam là nơi có nền kinh tế lớn nhất cả nước, nơi có nguồn khách hàng tiềm năng và lớn mạnh. Cùng với đó là sự hợp tác phân phối của Công ty Trách nhiệm hữu hạn Dược phẩm Hoàng Nguyên tại thị trường phía Nam. Công ty có trên 3 triệu khách hàng từ Cà Mau đến Đà Nẵng, có hệ thống mạng lưới khách hàng bền vững, ổn định, luôn luôn tin tưởng, ủng hộ sản phẩm công ty. Và cũng chính nơi đây có nguồn cung cấp dược liệu đặc biệt phong phú như ở các khu vực Tây Nguyên, miền Đông, miền Tây với thổ nhưỡng và khí hậu phù hợp. Từ đó hình thành và phát triển ra những cây thuốc quý, đảm bảo hàm lượng hoạt chất, đáp ứng tiêu chuẩn nguyên liệu bào chế thuốc. Từ việc có nguồn cung cấp nguyên liệu tại chỗ đạt chất lượng cao, ổn định chất lượng, đáp ứng công suất sản xuất nhà máy, có đội ngũ nghiên cứu cùng các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực dược liệu, kết hợp với các công trình nghiên cứu từ các trung tâm, các đề tài khoa học, trường đại học y dược sẽ tạo ra những sản phẩm chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu phòng và chữa bệnh cho nhân dân. Với diện tích sử dụng, toàn khu vực được chia làm 3 phân khu bao gồm khu A, văn phòng làm việc, phòng giám đốc, phòng phó giám đốc, phòng họp, phòng kinh doanh, phòng kế toán, phòng R&D, phòng QC, QA, phòng GLP, phòng này là phòng trong nhà máy. Với mục tiêu là luôn thỏa mãn cái nhu cầu của khách hàng Việt Nam, nhất là cái thuốc có nguồn gốc từ dược liệu, lên định hướng của Công ty Cổ phần Dược phẩm Trường Thọ Bình Dương chúng tôi. Thứ nhất là tập trung phát triển dược liệu và các sản phẩm có nguồn gốc từ dược liệu. Cái thứ hai là phải chuẩn hóa công nghệ và những quy trình sản xuất, nghiên cứu phát triển những cái sản phẩm mới để đưa ra thị trường. Thứ ba là thừa kế những cái bài thuốc cổ truyền mà mang tính chất là triển khai các đề tài nghiên cứu công ty cũng như là của nhà nước. Cái thứ tư là triển khai cái hệ thống phân phối về dược phẩm, nhất là dược liệu trên toàn quốc và xuất nhập khẩu. Công ty muốn sẽ là phấn đấu để trở thành một cái đơn vị sản xuất với cái chất lượng tốt, giá thành hợp lý và cái năng suất lao động là cao nhất. Khu B, khu nhà máy GMP Vu sản xuất thuốc đông dược, thực phẩm chức năng, dây chuyền sản xuất mỹ phẩm, dây chuyền GMP Vu chiết xuất dược liệu, cô cao dược liệu, phức chế dược liệu. Khu C, hệ thống kho đạt chuẩn GSP. Công ty luôn luôn xây dựng những chiến lược mục tiêu phát triển, trong đó việc đổi mới và thay đổi về cách nhìn, tư duy và áp dụng những khoa học công nghệ hiện đại tiên tiến trên thế giới vào điều hành, kinh doanh, sản xuất và nghiên cứu sản phẩm. Đầu tư các dây chuyền máy móc thiết bị hiện đại từ châu Âu đến các nước tiên tiến nhằm đáp ứng nhu cầu sản xuất và nghiên cứu sản phẩm có chất lượng cao. Dây chuyền viên nang mềm, nang cứng. Dây chuyền viên sủi. Dây chuyền viên nén, cốm bột dược liệu. Dây chuyền sản xuất dạng lỏng. Dây chuyền sản xuất dạng gel.
Dây chuyền sản xuất dược liệu cô cao đặc phù sấy cao khô. Dây chuyền sản xuất mỹ phẩm. Các sản phẩm của công ty được sản xuất từ những công trình khoa học nghiên cứu của các viện khoa học, trường đại học y dược, các đề tài cấp quốc gia, phối hợp cùng với đội ngũ chuyên gia, dược sĩ của đơn vị để khai sinh ra những sản phẩm với tôn chỉ chất lượng là số 1, tất cả vì khách hàng. Và đây là nơi mang lại giá trị tinh hoa thuốc Việt. Các sản phẩm của công ty hiện nay đang lưu hành và kinh doanh trên thị trường trong và ngoài nước được khách hàng tín nhiệm sử dụng như Calcibol K2, đại tràng trường thọ, ít niệu, Naturberry, Omega 3, 6, 9, Oxygen Vitamin C chanh, Oxygen Multivitamin, Oxygen Vitamin C cam, Bantin, People Eye, Pipogin, Sam Korean Ginseng, Siro Bibotat, Silimarin, tiếp sủi Jovita. Công ty có hệ thống kho bảo quản đạt chuẩn GSP. Ngoài ra với tiêu chuẩn kho như hiện nay, công ty có thể xuất nhập khẩu thuốc, hóa chất, nguyên liệu làm thuốc, nhập khẩu ủy thác và bảo quản các nguyên liệu hóa chất, dược phẩm, thực phẩm, thuốc, nhập khẩu thành phẩm thuốc, thực phẩm chức năng và bảo quản. Quy trình kiểm tra và kiểm soát sản phẩm nhằm đảm bảo rằng sản phẩm sản xuất ra đến tay khách hàng sử dụng đạt chất lượng và đáp ứng các tiêu chí đã được cấp phép. Do vậy, công ty luôn tuân thủ các khâu từ khi đưa vào sản xuất đến xuất xưởng và trong quá trình bảo quản luôn đảm bảo các quy trình sản xuất SOP, kể cả trong quá trình giao nhận. Từ những nỗ lực cố gắng thực hiện tốt những quy trình quy định về tiêu chuẩn chất lượng trong sản xuất cũng như kinh doanh sản phẩm, Công ty cổ phần dược phẩm Trường Thọ Bình Dương đã được các cơ quan có thẩm quyền, các cơ quan quản lý nhà nước cấp giấy chứng nhận. Giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dược. Giấy chứng nhận GMP do Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế cấp về việc sản xuất thuốc đông dược. Giấy chứng nhận GSP do Cục Y Dược Cổ truyền Bộ Y tế cấp về việc nhập khẩu, sản xuất, bảo quản tốt vị thuốc cổ truyền. Giấy chứng nhận GDP do Sở Y tế Bình Dương cấp về thực hành phân phối tốt. Giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất mỹ phẩm. Đạt được những chứng nhận này là một sự cố gắng rất nỗ lực của anh chị em. Đã có gần 20 năm kinh nghiệm trong việc nghiên cứu, sản xuất và phân phối các cái sản phẩm thuốc đông dược. Công ty đã có những vùng trồng nguyên liệu tại vùng núi phía Bắc, đặc biệt là công ty kết hợp với Viện Dược liệu để triển khai cái việc trồng dược liệu, kết hợp với Viện Kiểm nghiệm Thuốc Trung ương để tiêu chuẩn hóa các dược liệu trong trồng trọt và nâng cao tiêu chuẩn của những cái thành phẩm đông dược. Căn cứ vào cái nghị định của thông tư của Bộ Y tế thì công ty Trường Thọ Bình Dương sẽ triển khai việc sản xuất thuốc, thực phẩm bảo vệ sức khỏe trên dây chuyền thuốc đông dược. Việc này là một việc rất có lợi cho người tiêu dùng vì tiêu chuẩn của việc sản xuất thuốc GMP, thuốc đông dược thì chặt chẽ hơn và nghiêm túc hơn. Do đó là việc sản xuất thực phẩm bảo vệ sức khỏe trên dây chuyền thuốc đông dược sẽ tốt hơn cho người sử dụng. Ngoài ra, công ty cổ phần dược phẩm Trường Thọ Bình Dương còn hỗ trợ tư vấn công thức, chuẩn bị hồ sơ công bố tiêu chuẩn thực phẩm bảo vệ sức khỏe, gia công thực phẩm bảo vệ sức khỏe, sản xuất thuốc đông dược, kiểm nghiệm thực phẩm bảo vệ sức khỏe, nguyên liệu thực phẩm, dược phẩm, thuốc đông dược. Tư vấn lựa chọn giải pháp tối ưu khi gặp các vấn đề phát sinh trong quá trình hồ sơ công bố được thẩm xét tại cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Xúc tiến quá trình thẩm định hồ sơ, tư vấn thực hiện việc xin phép nhập khẩu thành phẩm, bán thành phẩm, nguyên liệu làm thuốc, thực phẩm bảo vệ sức khỏe. Với sứ mệnh ứng dụng tinh hoa trong khoa học, công nghệ tiên tiến hiện đại trong việc nghiên cứu, sản xuất sản phẩm chất lượng, có giá trị cao từ nguồn gốc thiên nhiên nhằm chăm sóc, bảo vệ sức khỏe con người. Đây là kim chỉ nam cho mọi hoạt động, hành động của đơn vị chúng tôi. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Jungle. Audio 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 Jungle.